dứt khoát mình sẽ không thiết kế lỗ thông hơi, hay là đó chính là cái cửa sổ phản pha, không thiết kế luôn. Và mình sẽ quyết định là nó phải đủ dung tích 100 lít, 100 đến 110 lít. Nhưng mà với điều kiện là sao? Cái lốp á, lốp thì mình có đi chọn, có đi mua, tình hình là mình có đi mua, mình đi chọn thì là tóm lại là có loại thì nó rất là mềm, có loại nó rất là cứng. Nhưng mà cái thằng nó nói vào là cái lốp cứng này là mới là cái lốp xịn và cái lốp đắt, cho nên mình quyết định mua cái này. Nhưng mà thật ra thì nó hơi rộng một tí, và mình sẽ tận dụng chính cái lốp này để làm một cái gọi là cái bom bát ở đây, nó sẽ cộng hưởng. Và cái hồi sau các bạn sẽ rõ. Và phía đằng sau khi mà nó không đủ 110 lít, mình sẽ đo chiều của nó và tính ra thể tích của nó phải được 110 lít. Nếu nó không đủ 100 lít, chắc chắn phía đằng sau mình sẽ phải đi thêm, mình sẽ phải nối nó ra. Và phía đằng sau mình sẽ có một thứ rất là độc đáo để làm một cái hệ gọi là bom bát. Nó hay, âm thanh không hề thua kém gì một cái sự nghệ thuật ở trong đó, một cái sự lãng mạn. Độc đáo là cái chuyện bình thường, nhưng nó sẽ có một cái sự lãng mạn, bởi vì lốp xe cực kỳ siêu lãng mạn luôn.